Đấng sống đó đang ở với chúng ta ngay bây giờ. Cho nên tôi muốn các bà chị em suy nghĩ với tôi một chút xíu về cái đời sống của mình. Bây giờ chúng ta thử nghĩ xem ở trong thế gian này có bao nhiêu dân số đang sống ở trong thế gian này. How many people live in the world today? What is the population of the world? Cái dân số của thế gian là bao nhiêu? Các bà chị em có tưởng tượng được không? Theo thống kê ấy, thì người ta nói rằng hiện giờ trong thế gian có 7.075 tỷ người. 7.075 tức là 7 tỷ 75 triệu người dân. The population of the world is 7.75 billion. Thống kê cũng cho chúng ta biết được nữa là hàng năm thì có 138 triệu em bé sinh ra ở trên thế gian này. Every year there is 138 million children born to us. Đối ngược lại với cái sự ra đời đó thì hàng năm có khoảng 56 triệu người chết đi. And the opposite of this is every year there are 56 million people passed away. Chúng ta sống ở tại Mỹ này đó, thì người Mỹ có một cái câu, người Mỹ nói rằng ai sống ở Mỹ thì không thể tránh hai điều. Điều thứ nhất là đóng thuế, điều thứ hai là chết. The American has to say that if you live in the U.S., there are two things that you cannot avoid. First is paying taxes. Second is death. Ai trong họ bà chị em đây khai thuế rồi? Ai chưa khai thuế? Ngày 15 tây sắp tới rồi ha. Ngày mai là 1 tháng 4, 15 tây tháng 4 rồi nè, chót rồi đó. Nhưng mà không phải chỉ ngày 15 tây, nhưng mà ông bà chị em đi làm mỗi ngày vẫn cái sách lương về là ông bà chị em thấy là trừ thuế rồi phải không? Còn nếu mà những người đó không đi làm thì ông bà chị em đi mua đồ thì phải đóng thuế. Tôi dạy cho đến mấy đứa con tôi mỗi lần đi tính mua đồ, nó tính trong túi nó có bao nhiêu tiền đó. Thì nó có nghĩ rằng nó đi vô mua một món đồ 5 đồng thì nó lấy móc túi nó trả là 5 đồng. Nhưng mà tôi nói không, con phải tính trả cho cái quốc gia này 8.8%, 8.08% nữa. I know that we can avoid taxes, and I teach my children when they plan to buy things that, oh, you have to give to Uncle Sam, the government, taxes also. Ông bà chị em có nhà có cửa phải không? You have land, you have houses, you pay taxes. Ông bà chị em chạy xe, ông bà chị em phải đóng thuế. So you drive a car, you pay taxes. Chết là điều thứ hai không thể tránh được. Death is the second thing that you cannot avoid. Khi chúng ta nghĩ đến chết, thì có người nói rằng chết là hết. Some say death is it, that's it. Nhưng mà thật sự có phải chết là hết không? Is really death all there is, and it's all? Ở trên thế gian này, bữa nay ông bà chị em đến nhà thờ là nhà thờ Tin Lành. Có thể có người là Phật giáo, có thể có người là Công giáo, những các tôn giáo khác nhau. You might have different religion. Ở trên thế gian này người ta nói rằng có khoảng 4.200 các tôn giáo khác nhau. I was told that there are 4,200 different religions in the world. Coi như là có một tôn giáo cho mỗi chủng tộc màu da ở trên toàn cầu. There's a religion for every ethnic people in this world. Tôn giáo là cái gì? What is religion? Tôn giáo dạy cho con người những gì mình cần phải sống ngày hôm nay và ban cho con người một cái hy vọng về tương lai. Religion teach people how to live in this time, in this day. But religion also gives a hope to our future.
Cho nên nếu nói rằng chết là hết thì tại sao lại có sự dạy dỗ của 4.200 câu như vậy? So why is it death is all? Religion does not teach that. Tôi muốn bà chị em suy nghĩ đến một cái điều gì đó. Đó là Kinh Thánh, lời của Đức Chúa Trời. I want you to think of one more thing. That is the Bible, the Word of God. And this is what the Word of God teaches us about what happened when we die. Tức là lời Kinh Thánh dạy cho chúng ta điều gì xảy ra sau sự chết. Ở trong sách Hebrew đoạn thứ 9 câu số 27, lời của Chúa nói như thế này: theo như đã định cho loài người phải chết một lần rồi chịu phán xét. Just as people are destined to die once, and after that to face judgment. Trên Kinh Thánh dạy cho ông bà chị em rằng chết không phải là hết. The Bible teaches us that death is not all. After death, there is something called a judgment. Sau khi sự chết thì có một cái điều gì đó Kinh Thánh gọi là sự phán xét. Ở trong sách Truyền đạo cũng ghi lại cho chúng ta những cái lời như thế này. In the book of Ecclesiastes, this is what is written for us. Chapter 12, verse 6 and verse 7. Truyền đạo đoạn 12 câu 6 và câu số 7 nói rằng: lại hãy tưởng nhớ đến tạo hóa trước khi gây bạc đứt, và chén vàng bể trước khi vò vỡ ra ở bên suối, và bánh xe nhảy ra ở trên giếng. Nhớ đến tạo hóa trước khi những cái tai nạn xảy ra. Và câu số 7: và bụi tro trở vào đất y như nguyên cũ, thần linh trở về nơi Đức Chúa Trời là đã ban cho nó. Cho nên khi ông bà chị em chết thì cái bụi đất này, cái thân thể này sẽ được chôn ở dưới đất, nhưng cái linh hồn của bà chị em sẽ về với đấng tạo hóa. When you die, your flesh will be buried into the ground. It will go back to the dust from which it came from. Let your soul go into the presence of God. That's what the Word of God in Ecclesiastes chapter 12, verse 7. And the dust returned to the ground it came from, and the spirit returned to God who gave it. Cho nên, chết không phải là hết. Như vậy chúng ta phải làm sao? What are we to do? Lời của Truyền đạo tiếp tục nói xuống câu số 13 cho đến câu số 14 thì nói như thế này: chúng ta hãy nghe lời kết của lý thuyết này, khá kính sợ Đức Chúa Trời và giữ các điều răn Ngài, tức là trọn phận sự của người. Vì Đức Chúa Trời sẽ đem đón xét các công việc đến nỗi việc kinh nghiệm hơn hết, hoặc thiện hoặc ác cũng vậy. This is what the conclusion of the teacher, Ecclesiastes chapter 12, verse 13 to verse 14, he says, now all has been heard. Here is the conclusion of the matter. Fear God and keep all of His commandments, for this is the duty of all mankind. For God will bring every deed into judgment, including every hidden thing, whether it is good or evil. Tất cả các bà chị em đều phải ứng hầu trước đấng tạo hóa là đấng ban sự sống cho các bà chị em, để trình ở trước mặt Ngài điều khiển và điều ác của bà chị em làm trên thế gian này. You will all have to stand in front of the judgment of God and answer for the things, whether it's evil or whether it is good, that you have done in this life. Kể cả ông bà chị em là những người con cái của Chúa nữa, đừng có tưởng rằng mình sẽ thoát khỏi cái sự phán xét của Chúa Trời. Even you who are children of God, don't think that you will pass the judgment of God. Đúng, ông bà chị em sẽ thoát khỏi cái sự phán xét về sự sống và sự chết. Nhưng mà ông bà chị em biết rằng mình còn một cái sự phán xét nữa không? Do you know that you have another judgment? It's not the judgment of life and death. You have a judgment of what you have done with what God has given you. Ông bà chị em phải trả lời trước mặt Chúa về những gì mình đã làm, để nhận một cái sự ban thưởng của Đức Chúa Trời. Chúng ta xem ở trong Cô-rinh-tô thứ nhất đoạn thứ 3, câu số 8 đến câu số 15, lời nói như thế này: người trồng kẻ tưới đều bằng nhau, ai nấy sẽ nhận phần thưởng tùy theo việc mình đã làm. Và
và có kẻ khác cất lên ở trên, nhưng ai nấy phải cẩn thận về sự mình đã xây trên nền đó, vì chẳng ai có thể lập một nền khác ngoài nền đã lập là Đức Chúa Giêsu Christ. Nếu có kẻ lấy vàng bạc đủ thạch gỗ cỏ khô rơm rạ và xây trên nền ấy, thì công việc của mỗi người sẽ bày tỏ ra. Ngày đến sẽ tỏ tường công việc đó, nó sẽ trình ra trong lửa, và trong công việc của mỗi người đáng giá nào lửa sẽ chỉ ra. Ví bằng công việc của ai xây trên nền đường còn lại, thì thợ đó sẽ lãnh phần thưởng mình. Nếu công việc họ bị thiêu hủy thì mất phần thưởng, còn về phần người đó sẽ được cứu, xong dường như qua lửa vậy. Đây là lời của Chúa cho ông bà chị em là những tín đồ đó, những con cái của Chúa. This is the word of God for believers. Chúa nói với chúng ta rằng công việc của ai sẽ bày ra lửa, sẽ chứng tỏ cái công việc của chúng ta. Và nếu việc của chúng ta còn đó, thì chúng ta sẽ nhận cái phần thưởng của nó. Còn nếu không, thì chúng ta sẽ lọt vào trong nước thiên đàng coi như là hay không. Fire, the Word of God says, will try the result of what you have done. If it stands, you will receive your reward. If it burned up, you will go into heaven with an empty hand. Tôi có nghe một câu chuyện vui như thế này. Có một người mục sư, hy vọng không phải là tôi. Có một người mục sư, ông chết rồi, qua đời thì ông lên thiên đàng. A story about a pastor. He died and he went up to heaven. Thì khi ông lên thiên đàng thì ông nhận cái phần thưởng của ông, nhưng mà khi ông nhận thì ông nhìn kế bên, ông thấy cái người lái taxi, là cái nghề lái taxi này là nhận một cái phần thưởng to hơn cái phần thưởng của ông nữa. He received his reward in heaven, and he looked back and he saw a taxi driver receiving a bigger reward. So he turned to Peter, ông quay đến Thánh Phi-rơ, ông hỏi rằng: Thánh Phi-rơ, cái này là không bằng tôi dành cả bên đời tôi hầu việc Chúa trong nhà thờ, tại sao cái anh lái xe taxi lại nhận phần thưởng to hơn tôi? He said to Peter, "This is not fair. I've worked my life, all my life in the church, and here my reward is smaller than the taxi driver." Thì ông Thánh Phi-rơ nói rằng: ông là mục sư phải không? Dạ vâng. Khi ông giảng ở trong nhà thờ thì sao? Thì ông mục sư thú nhận rằng có khi thì tôi giảng có những người ngủ gục trong nhà thờ. Thì rồi nói đúng như vậy. Còn cái anh lái taxi này đó, khi anh lái xe đó, người ta không phải chỉ không ngủ gục mà người ta run sợ hồn nguyền đến trước mặt Chúa. Peter says, "You are a preacher, right? And when you preach, what happened?" And the preacher said, "Well, I have to admit, sometimes a few fall asleep during my sermon." And Peter said, "Well, that taxi driver, when he drives, not only are they awake, they are praying for their lives in front of God." Công việc của chúng ta sẽ phải bị đón xét ở trước mặt Đức Chúa Trời. Our work will be judged in front of God. Và tuần rồi tôi chia sẻ với một bà chị em, sự cám dỗ số 1 của con cái Chúa là gì, chúng ta còn nhớ không? Material, đúng rồi. Materialism is the number one temptation of Christians. Ông bà chị em biết rằng đó, tất cả cái vẻ đẹp của cái vật chất cuối cùng của nó là gì không? Xin cho ta thấy cái hình ảnh. Đây là hình ảnh vẽ lại cho chúng ta thấy. Đây là thành phố New York. This is the picture of New York City. This is what an artist's rendition of what happened after the apocalypse. Đây là một họa sĩ vẽ lại cho chúng ta điều gì xảy ra với cái vật chất ở tại thành phố New York sau một cái cơn hoạn nạn, một cái sự tận thế xảy ra. Tất cả những cái tòa nhà lầu mà người ta ngày hôm nay mua bán cả mấy
thì rồi nó sẽ hư và đi đến cái phòng sông hồng. Cái nhà mà ông bà chị em đang có lẽ là nó to lớn và nó đẹp lắm, nhưng mà trải qua vài chục năm thì càng ngày càng sập sệ. The houses that you have, it might be a pretty house, but after several decades, that pretty house is no longer pretty. Cho nên lời của Chúa Giêsu nói với ông bà chị em, con cái của Chúa hãy làm công việc để mà tích trữ những cái kho báu ở trên trời. Đừng có thu nhập những gì ở trên thế gian này. So the Word of God tells us as Christians to work for that which will last up in heaven. Don't just work for the things, the material things in this world. Ông bà chị em là khách của chúng tôi. Those of you who are our guests, ông bà chị em chưa nhận lấy Chúa Giêsu làm cứu Chúa của mình, chưa nhận lấy tình yêu thương của Đức Chúa Trời. Ông bà chị em phải ứng hầu ở trước cái sự phán xét của Đức Chúa Trời. Those of you who have not yet received the love of God and have not yet received Jesus Christ as Lord, you will also stand in front of judgment. Và ứng hầu ở trước một cái sự phán xét như thế nào? Tôi xin phép đọc ở trong gian đoạn thứ 3 câu số 16 cho đến câu số 19 và 18 như thế này. I'm reading from John chapter 3, verse 16 to verse 18. Vì Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban con một của Ngài, hầu cho hễ ai tin con ấy không bị hư mất mà được sự sống đời đời. Và Đức Chúa Trời đã sai con Ngài xuống thế gian chẳng phải để xét đoán thế gian đâu, nhưng hầu cho thế gian nhờ con ấy mà được cứu. Ai tin Ngài thì chẳng bị đoán xét đâu, ai không tin thì đã bị đoán xét rồi, vì không tin đến danh con một Đức Chúa Trời. Ông bà chị em ơi, Đức Chúa Trời yêu thương thế gian này, yêu thương loài người chúng ta. God loved us as human beings. Và Đức Chúa Trời đã bày tỏ tình yêu thương đó bằng cách Ngài ban Chúa Giêsu để cho chúng ta có thể nhờ cậy Chúa Giêsu mà cứu lấy linh hồn của mình. Ai tin Ngài thì sẽ được sự sống đời đời và không bị đoán xét. Nhưng ai không tin Ngài thì đã bị đoán xét rồi. If you do not believe in Jesus Christ, the Word of God says you have already been judged. Và khi ông bà chị em qua khỏi cái đời này, linh hồn mình trở về với Đức Chúa Trời, thì ông bà chị em chỉ còn nhận lấy cái sự trừng phạt của Đức Chúa Trời thôi. Nhưng có thể bà chị em nghĩ rằng tôi có một tôn giáo, tôi có một cái niềm tin. Tôi muốn kể lại một câu chuyện như thế này. You might think to yourself, you have a religion, you have a belief. I want to share a story. Có một cái bà phụ nữ kia, bà rất là nổi tiếng về cái môn chạy đua và chạy lâu, chạy xa đấy, marathon. A very well-known women marathon runner was invited to run at a marathon up north in the state of Connecticut. Bà được mời để mà lên trên cái tiểu bang miền Bắc, tiểu bang Connecticut để mà chạy một cái cuộc đua dài. Nhưng mà khi mà bà nhận lấy cái chỉ đường để mà đi trên điện thoại thì nó không có được chính xác lắm, cho nên bà đi thì bà bị thất lạc. Và lái xe từ tiểu bang New York lên trên Connecticut thì bị thất lạc. Nhưng mà khi mà đến Connecticut, gần ở trong cái khu vực mà bà biết rằng mình phải đi đến, thì bà mới vô hỏi một cái người ở trong một cái tiệm bán xăng gần đó, tôi phải đi đến đâu để mà chạy cái cuộc đua này. Và bà nói rằng tôi biết rằng cái cuộc đua này đó, nó sẽ khởi hành ở tại một cái bãi đậu xe ở một cái khu chợ, một cái mall. The woman got lost
because her writing down of information through the phone wasn't very accurate. But she was able to make it to Connecticut, to the region where she knows the race is going to be. She got off into the gas station attendant and she asked, how can I go to this place, this race? I know that it starts in a parking lot at a mall somewhere. Thì cái người đó mới chỉ tôi biết, tôi có nghe nói về cuộc đua này, bây giờ bà đi đến đó. Ông ghi xuống rõ ràng đã đi đến, khi mà lái xe đến thì đến đúng là một cái bãi đậu xe ở tại một cái khu chợ ở cái mall. Thì bà thấy rằng có những người đua đã bắt đầu sửa soạn chạy rồi, bà đã gần trễ rồi, bà vội vàng đi vô để xem coi con số chạy đua của mình là số mấy. Nhưng mà khi đến đó thì người ta nói là không có tên của bà, nhưng mà không sao, bà cứ ghi danh lại để có thể chạy đua. Và họ ngạc nhiên là không biết lý do gì mà chúng tôi lại ngày hôm nay có một người nổi tiếng đến chạy cùng với chúng tôi. She ran into this, she was able to get to the location and into a mall parking lot, and they were getting ready to race. And she saw the people. She rushed to the registration table. They couldn't find her name. But they were astonished how such a famous runner came to our race. But they didn't care. They gave her a number. She ran the race. Bà chạy cuộc đua. Và đúng thật bà là người chạy có tài. Bà chạy thắng hơn cái người đàn ông hạng nhì đó, hơn cả 4 phút. Thì bà đã đến đích rồi. So she was a famous runner. She won the race easily. She passed the second place male contestant by 4 minutes. She won the race. And when they received her in to honor her with the winning prize, it turns out to be the wrong race. Bà đã thắng, và đến cái lúc mà bà đến để nhận lấy phần thưởng của cái cuộc đua đó thì mới té ra là bà đi đến chạy lộn cuộc đua, không đúng chỗ. Cho nên thay vì thắng một cái món giải thưởng to lớn thì bà chỉ có một cái huy chương mà thôi. So instead of winning a prize worth money, she only got a ribbon. Có bà chị em chạy đứng cái cuộc đua thật là quan trọng. So I want to tell you, running the right race is very important. Các bà chị em có thể chạy cuộc đua, nhưng mà cái cuộc đua đó có phải đúng cái cuộc đua hay không? You might be running your races, but are you running the right race? Đức Chúa Giêsu phán rằng ta là đường đi, chân lý và sự sống. Chẳng bởi ta thì không ai có thể đến cùng Cha. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except through me. There is only one way to receive salvation of your soul. Chỉ có một cách để nhận lấy cái sự sống, cái sự cứu chuộc của linh hồn của bạn chị em mà thôi. Đó là qua Chúa Giêsu sống lại, Chúa Giêsu phục sinh. And that way is through the resurrected Jesus. Các bạn chị em đang đến trong thời gian này với Chúa Giêsu phục sinh. You are here to meet Jesus, the resurrected Lord. Ngài nói rằng Ngài ta đứng ngoài cửa và gõ. Hễ ai nghe tiếng ta mở cửa cho, ta sẽ vào ăn bữa tối với người ở bên ta. Ông bà chị em ơi, hãy nhận lấy Chúa Giêsu làm cứu Chúa của mình. Hãy nhận lấy sự sống. Để khi mình qua khỏi đời này thì mình vượt qua khỏi sự phán xét của sự chết. Linh hồn trở về với chúng tạo hóa. Cho nhận lấy sự sống của Chúa Trời. Xin tất cả chúng ta cùng
resources.